Xin chào các anh em. Chào mừng các anh em quay lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu về con Zero bản full size. Con này thì có rất là nhiều bạn đang muốn hỏi mình review kỹ hơn. Thì trước đây mình chỉ có một cái clip về test LED thôi, là các cái chế độ LED của con này thôi. Thì bây giờ mình sẽ nói kỹ hơn về con này nhé. Con Zero này thì giá của nó khá là thấp và nó thực sự là rất tốt trong cái tầm giá như thế này. Các bạn có thể thấy là cái con này nó có bui khá là chắc chắn. Đầu tiên là cái trên mặt nó sẽ là bằng kim loại, một lớp kim loại rất là dày. Nhìn đây. Và có cái đặc biệt nữa là cái xung quanh của cái bề mặt kim loại của con Zero này thì nó sẽ được vát. Nhìn vát cạnh nhìn rất là đẹp. Các bạn có thể thấy là khi mà mình đưa ra ánh sáng thì nó sẽ thấy cái đường vát như thế này. Vát bo viền tất cả các cạnh luôn, nhìn rất là đẹp. Nếu các bạn nhìn kỹ thì các bạn có thể thấy. Và thứ hai là cái logo của nó sẽ được khắc bằng kim loại luôn, nổi bật ở trên này. Nếu mà bản TKL, tức là bản hay còn gọi là bản tên cây LED đấy, thì nó sẽ không có cái phần này, mà nó chỉ có phần này trở đi thôi. Cái bản đó thì trước đây mình đã review cái màu đen về LED rồi. Cái thứ hai là tiếp theo là con này có thiết kế rất là gọn. Các cái phần viền này nó sẽ được ôm gọn vào trong các cái ký tự luôn, các cái phím bấm luôn, tức là nó không thừa ra. Các bạn thấy nó vừa với khít luôn. Cho nên là các bạn sẽ cảm thấy con này rất là nhỏ. Khi mà để trên bàn thì nó rất là nhỏ. Vừa phù hợp với những cái bạn nào mà có không gian hẹp hoặc là muốn mang đi các nơi thì nó sẽ tiện hơn. Con này có form chữ cũng khá là lạ, tại vì form chữ của nó thì nhìn khắc rất là nhỏ so với lại những cái con bàn phím của Trung Quốc khác. Thì con này nó ký tự nó khắc rất là nhỏ như thế này. Và cái con này ký tự nhỏ hơn với các cái con khác nhất rất nhiều. Để mình thử cho bạn một số con, ví dụ như con sâm này nhé. Đây, thì cái ký tự của nó sẽ khắc to như thế này để cho LED nó xuyên qua. Riêng con này thì nó lại khắc rất là nhỏ, giống như là những cái con bàn phím ngày xưa của thằng Genius, hay là tức là những cái phím khắc laser đấy. Còn con này tuy giá thành thấp nhưng mà nó cũng có dây cáp được bọc dù này, cục chống nhiễu. Đó, đầy đủ, khá là cao cấp. Mặt sau của con này thì có thiết kế rất là đơn giản thôi, có hai cục để nâng, hai cái lẫy để mình nâng độ cao của phím, cũng như là hai cục cao su chống trơn trượt. Số series của phím đằng sau mặt không còn gì hết. Đấy, đây là những cái điểm chung của con này. Bây giờ mình sẽ thử luôn về các cái chế độ LED nhé. Này, mình sẽ cắm dây vào. Về các chế độ LED thì khi mà cắm con LED này vào thì mình thấy tuy rằng nó khắc chữ rất là nhỏ nhưng LED vẫn xuyên qua đều và khá là đẹp mắt. Để tắt bớt đèn đi cho bạn thấy rõ hơn. Đây. Một số bạn thì cứ hỏi là vì sao các nút Caps Lock hay là Windows hay là những cái nút num lock đồ thì sao nó lại không sáng. Thì thực ra là nó là những cái phím chức năng riêng. Ví dụ như Scroll Lock này thì mình ấn thì nó mới sáng, khi mình bật chức năng nó lên thì nó mới sáng thôi, chứ không phải là có nhiều phím nó tắt những cái đèn báo hiệu ở trên này nó không có thì mình sẽ thay thế vào cái LED của cái con đấy luôn. Đầu tiên thì đây là chế độ mặc định, tức là sẽ sáng hết cả bàn phím luôn. Mình có thể tăng giảm độ sáng ở FN cộng với lại Pay Up hoặc là Pay Down. Đây này, tăng giảm độ sáng. Nó có 3 nấc thôi. Và tiếp theo là mình có thể tùy chỉnh các cái chế độ bằng FN và F9 nhé. Đấy. Đây là chế độ breathing. Nếu mình muốn thay đổi tốc độ thì mình nhấn FN và nút cộng để tăng tốc độ, và FN nút trừ để giảm tốc độ. Chúng ta sang chế độ tiếp theo. Đây là chế độ ấn phím nào mà sáng phím đấy. Rất là hay. Vì con này là dùng Blue Switch nên nó tiếng gõ khá là to.
Rồi, tiếp theo thì mình sẽ chuyển sang chế độ khác. Đây là chế độ ấn phím nào nó sẽ tỏa ra từ phím đó. Chế độ này khá là bắt mắt, rất nhiều người thích chế độ này. Mình cũng có thể tăng giảm độ sáng lên, tăng tốc độ hoặc là giảm tốc độ cái lan tỏa này. Đó, khi mình giảm tốc độ thì nó sẽ tỏa chậm hơn, chạy chậm. Đây là chế độ waving, tức là sóng lướt qua đấy. Đây cũng là một kiểu chế độ lượn sóng khác, nhưng mà lượn sóng theo kiểu ngang thôi. Nó sẽ chạy từ trái qua phải, hoặc là và sau đó chạy ngược từ trái qua phải qua trái. Mình cũng có thể tăng tốc độ ở chế độ này lên. Tiếp theo là chế độ ấn phím nào nhưng mà nó sẽ tỏa sáng ra vào hàng ngang của phần phím đó. Chế độ này cũng vui đấy. Cái này nó sẽ chạy từng hàng một. Và đây là chế độ tắt hết tất cả các phím nha các bạn. Đó. Hiện tại thì có phím Winlock đang sáng này và phím Numlock. Thực ra phím này là nếu mình ấn thì nó sẽ sáng, mà nếu mình tắt đi thì nó sẽ tối thôi, không có gì cả. Giống như là bàn phím mà mình sử dụng, mà bàn phím thường nó sẽ có các cái nút ở trên này, các cái đèn trên này sáng để báo hiệu đấy, thì cái này nó cũng tương tự. Phím Winlock này là tức là để khóa Windows nha các bạn, khóa nút Windows để mình chơi game không bị chạm vào thì sẽ phá game đấy. Rồi còn ngoài ra thì sau khi mình ấn thêm một F9 nữa thì nó sẽ trở về lại chế độ ban đầu. Con này có thêm một chức năng đặc biệt nữa là FN từ 1 cho đến 3. Thì đây là những cái chế độ OLED. Chẳng hạn như con này là RTS, tức là những cái game chơi game online đấy. FPS là game bắn súng. Thì nó sẽ có từ 1 đến 3 là những chế độ trống dành cho mình có thể lưu tùy chỉnh LED của mình. Ví dụ mình ấn FN1 đúng không? Sau đó mình ấn FN và ấn nút ESC. Khi nào mà chỗ này nó nháy lên thì mình có thể lưu được. Chẳng hạn ví dụ mình muốn lưu tất cả các hàng ở trong này. Đó, mình ấn này nó sẽ sáng lên. Đó, mình muốn lưu nút nào sáng hoặc mình muốn chỉnh nút nào sáng hoặc tắt thì mình chỉ cần ấn vào nút đấy là được. Sau đó mình giữ thêm FN và ấn nút RED nữa để giữ lưu lại. Thì nếu như mà mình ấn FN2 thì nó sẽ mất, nhưng mà FN1 thì nó vẫn còn lưu. Giờ mình chuyển sang FN2 và mình ấn FN RED, mình lưu chế độ khác, chẳng như mình lưu toàn phím số thôi. Đấy, như thế này. Thì mình ấn FN RED lần nữa để lưu lại. Các bạn có thể thấy là nó sẽ lưu lại phím số này. Và mình chuyển sang chế độ 1 này, đã 2 này, để tùy chỉnh được tùy mình, khá là hay. Với con này thì chức năng như vậy là quá là ổn rồi. Và con này đang sử dụng là Blue Switch của hãng luôn. Nên mình sẽ tháo switch ra cho các bạn coi cho nó dễ. Tháo keycap ra. Mình sẽ nói sơ qua một chút về cái cây cáp của con này. Cây cáp của con này thì cũng vẫn là dùng double shot nha các bạn. Để mình zoom vào nó hơi gần quá, nó hơi khó một chút. Thì con này lớp nhựa của nó sẽ có tràn, nhưng mà nó chỉ ở trong góc này thôi chứ không ở trong thôi, chứ nó không có ra ngoài. Con này dùng double shot, nó có một lớp nhựa mỏng ở trong này nữa, thì nó là 2 lớp đấy. Nó sẽ không có bị phai chữ theo thời gian. Đây, về keycap, về cái switch, con này sử dụng Blue Switch của hãng. Của hãng tự làm luôn. Và nó cũng phát ra tiếng kêu khá là to. Tuy nhiên thì không phải là thuộc dạng to nhất trong các cái dòng switch mà mình đã từng review qua. Đấy.
Bây giờ mình mặc dù vậy nhưng mà con switch này nó vẫn cho độ bền lên tới là 50 triệu lượt nhấn. Thì bây giờ mình sẽ thử qua cái cảm giác bấm của con này cũng như là cái tiếng kêu khi mình gõ văn bản nhé. Đây. Đây là tiếng gõ test của con này. Với cái tầm giá của con này khoảng tầm chỉ có hơn 600.000 thôi, thì quả thực là con này rất là ok rồi. Mình nghĩ là hiếm có con nào có thể có bui đẹp như con này mà lại gõ tốt, ok trong tầm giá. Rồi nếu các bạn muốn mua sản phẩm này thì các bạn có thể nhấp vào link mình để bên dưới phần mô tả nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.